Trời này lạnh ngắt ai dám tắm. Đi. Biển này mà ai mà dám tắm. Đã biên quá. Trời ơi. Tắm xong cho ngủ luôn. Quay lại dơ. Dơ ai luôn, ai cũng tắt. Cháy mà vẫn có hai người. Dơ dày ai còn tắm đi. Nó làm như bả là người nổi tiếng luôn. Sò lông. Sò lông. Có chứ, ông Nhật cũng ngủ đó mà. Biển dài ai mà dám tắm trời. Dài mà hôm qua nhảy xuống. Cái đó ngoài này ngoài không chắc cũng vô cái người tắm. Ai mà tắm cho đó cho nổi mà. Thấy rác ghê. Người ta đánh bắt cá lên chị Phương lại nó coi không.